Chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, một trong những địa danh mà khi tới thủ đô Moscow, các bạn nên ghé thăm đó là tháp truyền hình Ostankino. Tháp Ostankino là một địa danh quan trọng của Moscow, một biểu tượng thực sự của thủ đô. Việc xây dựng tháp truyền hình Ostankino là một thành công thực sự của kiến trúc và kỹ thuật Liên Xô. Nó được xây dựng theo yêu cầu của Bộ Truyền thông Liên Xô để mở rộng phạm vi phủ sóng của mạng truyền hình. Tác giả của dự án là kiến trúc sư kiêm nhà thiết kế Nikolai Nikitin. Việc xây dựng được thực hiện trong 7 năm, từ năm 1960 đến năm 1967. Tháp Ostankino là công trình kiến trúc cao nhất thế giới thời điểm bấy giờ, cho đến năm 1976, khi tháp truyền hình Toronto ở Canada được đưa vào hoạt động. Nó hiện cao thứ tư trên thế giới và đầu tiên ở châu Âu. Trước khi tháp truyền hình Ostankino được xây dựng, trung tâm truyền hình và phát thanh chính của Moscow nằm trên đồi Sabolovka, dưới chân tháp Sukhov. Vào lúc này, tín hiệu truyền hình rất kém và hay bị nhiễu loạn. Vì vậy, vào giữa những năm 50 của thế kỷ 20, người ta đã quyết định xây dựng một tòa tháp cao hơn, có thể phủ sóng toàn bộ Moscow và vùng ngoại ô Moscow. Bộ Truyền thông đã tổ chức một cuộc thi thiết kế trong toàn liên bang, có khoảng 40 thiết kế tháp kim loại đã được gửi đến trong khuôn khổ cuộc thi. Trong ban tổ chức cuộc thi có sự tham gia của Nikolai Vasilievich Nikitin, một kỹ sư xuất sắc của Liên Xô, tiến sĩ khoa học kỹ thuật, kiến trúc sư và là nhà thiết kế tài năng. Sau khi xem xét, Nikitin cho rằng tất cả các thiết kế đều rất rườm rà và không phù hợp với kiến trúc nào của Moscow. Lúc đó, Nikitin bất ngờ đưa ra đề xuất tháp nên được làm bằng bê tông dự ứng lực. Sau đó chính Khrushchev đã tự quyết định lựa chọn một thiết kế có kiểu dáng thanh thoát nhất. Ngày 27 tháng 9 năm 1960, bắt đầu đặt nền móng của tháp truyền hình Ostankino. Nikolai Nikitin được chỉ định làm người chỉ huy công trình, ông đã mất 7 năm để thực hiện dự án này. Tháp Ostankino đã trở thành đỉnh cao của tư tưởng kiến trúc và kỹ thuật vào thời đó. Độ sâu của móng của tháp truyền hình Ostankino chỉ là 4,6 mét. Chính vì yếu tố này mà việc xây dựng tháp truyền hình Ostankino đã bị dừng lại trong 2 năm vì nhiều người không tin, kể cả ban lãnh đạo cao nhất, vì cho rằng tháp không thể đứng vững được trên nền móng nông như vậy. Công tác kiểm tra, thẩm định và thử nghiệm được thực hiện hết sức khẩn trương và chỉ đến năm 1963 việc xây dựng chính thức mới được chấp thuận. Ngày 5 tháng 11 năm 1967, giai đoạn đầu của công trình xây dựng hoàn thành. Tháp truyền hình mang tên Đài truyền thanh truyền hình toàn liên bang, mang tên kỷ niệm 50 năm tháng 10. Chỉ đến năm 1991, nó mới chính thức được đổi tên thành tháp truyền hình Ostankino. Chiều cao của tháp truyền hình Ostankino là 540 mét. Vào thời điểm được xây dựng, nó là tòa tháp cao nhất trên thế giới, và ngày nay nó vẫn là tòa tháp cao nhất ở châu Âu. Cấu tạo của nó rất đơn giản, nhưng rất đáng tin cậy. Thiết kế của dự án lấy ý tưởng từ bông hoa Huệ úp ngược, một loài hoa có cánh hoa và thân cảnh chắc khỏe. Ai có thể nghĩ rằng tháp truyền hình thực tế không có móng. Việc xây dựng một tòa nhà có chiều cao không tưởng này vào những năm 60 là những ứng dụng kỹ thuật sáng tạo và rất táo bạo của nhà thiết kế lúc bấy giờ. Trong những năm đó, những công trình kiến trúc như vậy thường được dựng lên trên những nền móng rất sâu. Tuy nhiên, nền móng bằng bê tông cốt thép nguyên khối của tháp Ostankino được đặt trong lòng đất chỉ với 4,6 mét để chịu tải trọng của tháp với tổng trọng lượng là 55.000 tấn. Các nhà thi công đã đặt kết cấu tháp là một ống bê tông cốt thép rỗng làm bằng bê tông dự ứng lực, được nén bên trong bằng các dây cáp thép thẳng đứng. Đặc thù của khối bê tông như vậy, theo thời gian nó sẽ càng trở nên cứng hơn. Vào thời điểm xây dựng, đó là một giải pháp táo bạo và sáng tạo. Tháp truyền hình bao gồm 2 phần đế nặng và phần cột nhẹ hơn. Với sự trợ giúp của cần cầu tự hành duy nhất trên thế giới nặng khoảng 300 tấn, phần chính của tháp đã được dựng lên. Đế tháp hình nón của nó có 10 chân chõi ra thành hình vòng tròn. Khoảng cách trung bình giữa mỗi chân là 65 mét. Tháp truyền hình Ostankino được xây dựng bằng bê tông cốt thép. Phải mất một số tiền lớn để xây dựng, vì vậy người ta đã quyết định. Một nhà máy bê tông cốt thép được xây dựng ngay bên cạnh tháp. Bê tông cốt thép là một vật liệu bền, chắc, nhưng nó có một nhược điểm là không dẻo. Để cung cấp cho tháp thêm độ bền, độ dẻo, Nikolai Nikitin đề nghị sử dụng phương pháp bê tông ứng suất trước. Bản chất của phương pháp rất đơn giản. Bên trong tháp từ phần hình nón đến đỉnh là 385 mét, có 145 sợi dây thép gia cường được căng theo phương dọc, song song với nhau. Mỗi sợi dây được căng với trọng lượng 70 tấn. Nhờ đó,
Tòa tháp có thể chống chọi với những dị thường của thời tiết và thậm chí có thể chịu được một trận động đất mạnh 8 độ Richter. Bạn chỉ có thể leo lên bất kỳ đài quan sát nào của tháp truyền hình Ostankino bằng thang máy hiện đại tốc độ siêu cao của ThyssenKrupp. Tốc độ nâng của thiết bị này là 7 mét một giây, số điểm dừng là 13 và sức nâng là 1 tấn. Tốc độ chuyển động được điều chỉnh bởi các cảm biến điều khiển biên độ dao động của toàn bộ cấu trúc. Tùy chọn này đảm bảo an toàn tối đa cho khách đi thang máy. Nếu tốc độ gió vượt quá 15 mét trên giây, tốc độ đi lên, xuống sẽ tự động được đặt ở mức tối thiểu là 3,5 mét trên giây. Trong trường hợp gió giật từ 20 mét trên giây, tất cả các thang máy dừng lại, sau khi hành khách ra khỏi thang máy. Trong trường hợp thang máy ngừng hoạt động khẩn cấp, rất hiếm khi xảy ra, nhân viên của tháp truyền hình sẽ sơ tán khách sang một cầu thang kỹ thuật. Màn hình hiển thị trong thang máy không được hiển thị bằng số tầng, mà là chiều cao tính bằng mét. Một số điểm tham quan của khách trên tháp Ostankino. Đài quan sát. Ở độ cao 337 mét, có một đài quan sát có mái che với đường kính là 21 mét. Du khách được đưa đến đây bằng thang máy tốc độ cao, từ chân tháp lên đến đây chỉ trong 1 phút. Bạn có thể quan sát toàn cảnh thành phố Moscow từ khu vực quan sát của tháp. Hơn 10 triệu người đã từng đến đây. Từ một góc nhìn toàn cảnh, có thể nhìn thấy toàn bộ công viên VDNK, Đại học Quốc gia Moscow, Điện cờ Kremlin, nhà thờ Chúa Cứu Thế, thành phố Moscow và sân vận động Luzhniki hiện ra trong tất cả vẻ lộng lẫy của chúng. Sàn được lát kính trong suốt, làm bằng vật liệu tinh thể thủy tinh bền, gợi lên cảm giác tỉnh táo và vui tươi. Bên dưới đó là độ sâu 300 mét. Bạn có thể quan sát với tầm nhìn 360 độ. Nhà hàng Seven Heaven. Ngay phía trên địa điểm là nhà hàng Seven Heaven huyền thoại với 3 sảnh: bạc, vàng và đồng. Nó có 3 tầng. Một quán rượu, một quán cà phê và nhà hàng trung tâm. Đây là cơ sở phục vụ ăn uống ở độ cao nhất trên thế giới. Một trận hỏa hoạn vào năm 2000 đã thiêu rụi hoàn toàn nhà hàng trong tháp Ostankino. Mở cửa trở lại vào năm 2016, nó gây ấn tượng bởi sự tinh tế và độc đáo. Đặc điểm chính của Seven Heaven là một quầy bar tuyệt vời, tại đây chúng ta có thể quan sát được bức tranh toàn cảnh xung quanh. Vì lý do an toàn, nhiều món ăn được chuẩn bị ở tầng dưới và được đưa lên bằng thang máy tốc độ cao. Đồ ăn ở đây rất ngon, thực đơn phong phú và đa dạng. Các món ăn được chế biến với những đầu bếp có tay nghề cao. Nhà hàng nằm trên bệ xoay, nó có thể quay 360 độ trong 40 phút. Các bàn ăn cùng xoay theo sàn nhà. Vì vậy, bạn có thể chiêm ngưỡng toàn cảnh hình tròn của Moscow mà không cần đứng dậy. Du khách nên ở lại đây lâu hơn một chút để có thể nhìn thấy thủ đô Moscow từ mọi phía. Phòng hòa nhạc. Dưới phần chân của tháp có một phòng hòa nhạc, với khán phòng được thiết kế cho 750 chỗ ngồi. Được trang bị thiết bị âm thanh, ánh sáng hiện đại, là một địa điểm được tổ chức các sự kiện với nhiều hình thức khác nhau như hội nghị, hội thảo, thuyết trình, hòa nhạc, biểu diễn, quay phim truyền hình, các buổi biểu diễn thời trang. Bảo tàng lịch sử tháp. Có một bảo tàng ở tầng trệt của tòa nhà. Các bộ sưu tập của nó mô tả về lịch sử thú vị của tháp truyền hình Ostankino, cấu trúc, những truyền thuyết và huyền thoại của nó xung quanh cấu trúc độc đáo của tòa tháp này. Tại đây bạn cũng có thể tìm hiểu về sự phát triển của truyền hình từ thời Liên Xô. Hình ảnh thú vị nhất là lá cờ của Liên Xô, bay phấp phới trên tháp vào năm 1992. Các cuộc triển lãm, bao gồm mô hình tháp truyền hình Sukhov và Ostankino, các bộ phận của cấu trúc, anten, dây cáp, mô hình thiết bị thang máy và các cảm biến thời tiết. Bên cạnh bảo tàng có một cửa hàng nơi bạn có thể mua những món quà lưu niệm liên quan đến tháp truyền hình Ostankino. Vụ cháy tòa tháp và hậu quả của nó. Ngày 27 tháng 8 năm 2000, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra do cháy thiết bị phát sóng, khiến tháp truyền hình bị hư hại rất lớn. Ở độ cao 460 mét, 3 tầng đã bị thiêu rụi hoàn toàn. Cuộc chữa cháy kéo dài hơn một ngày mới được dập tắt với sự tham gia của 2.400 người, 4 trực thăng chữa cháy và 269 phương tiện các loại. Khó khăn chính trong việc dập lửa là các vỏ polyethylene của đường dây tải điện đang bốc cháy dữ dội. Nhiệt độ trong tháp tăng lên tới gần 1.000 độ C. Khối lượng polyethylene nóng chảy, nhanh chóng rơi xuống, gây ra cháy ở các tầng khác. Do nhiệt độ quá cao, thiết bị thang máy bị hỏng hoàn toàn. Cáp thang máy bị đứt, cabin thang máy rơi từ độ cao 250 mét xuống, khiến 3 người có mặt trong đó tử vong. 121 sợi dây thép trong tổng số 150 đoạn cốt thép căng giữ tháp đã bị hư hỏng. Ngoài ra, hệ thống cấp điện, thông gió, điều hòa không khí, cấp nhiệt và cấp nước,
thông tin liên lạc và tín hiệu bị gián đoạn hoàn toàn. Hơn 350 người đã được sơ tán khỏi khuôn viên của tháp truyền hình Ostankino trong vụ hỏa hoạn. Đài truyền hình tạm ngừng phát sóng. Sau đó phải mất 7 năm để phục hồi lại hoàn toàn tháp, hệ thống chữa cháy cũng đã được thay thế và nâng cấp hiện đại hơn. Trước kia, người ta đã từng dự định nâng chiều cao của tháp truyền hình lên 560 mét, biến nó thành tòa tháp cao nhất thế giới lúc bấy giờ. Tháp truyền hình Ostankino đã từng bao phủ toàn bộ thành phố Moscow với 20 kênh truyền hình và 24 kênh radio. Các nhà thiết kế và kiến trúc sư Nikolai Nikitin, Batalov, Zlobin và Skut đã được trao giải thưởng Lenin trong lĩnh vực khoa học và công nghệ khi hoàn thành công trình xây dựng. Tháp truyền hình nằm ngay cạnh công viên VDNK. Ngày mở cửa cho khách tham quan là thứ Hai, thứ Ba, thứ Tư và thứ Năm, thời gian từ 10 giờ sáng đến 23 giờ đêm. Để vào tham quan bạn cần mang theo hộ chiếu cá nhân, trẻ em dưới 6 tuổi và người khuyết tật phải ngồi xe lăn không được phép lên tháp. Giá vé từ 800 rúp đến 1.200 rúp. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin các bạn hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.